Tối ngày 28 tháng 7, gần 3.700 ca COVID-19, 4.511 bệnh nhân khỏi bệnh. Bộ Y tế cho biết tối ngày 28 tháng 7 cả nước ghi nhận 3.698 ca COVID-19 mới. Tính chung trong ngày có 6.559 ca COVID-19 được ghi nhận. Cả nước cũng có 4.511 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Tính từ 6 giờ đến 19 giờ ngày 28 tháng 7 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19, Việt Nam ghi nhận 3.698 ca mắc mới. Trong đó 1 ca nhập cảnh và 3.697 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 2.334, Bình Dương, 631, Đồng Tháp, 153, Đồng Nai, 137, Cần Thơ, 66, Khánh Hòa, 61, Trà Vinh, 54, Bến Tre, 52, Đà Nẵng, 50, Phú Yên, 34, Bình Thuận, 32, Ninh Thuận, 25, Vĩnh Phúc, 12, Quảng Nam, 11, Hậu Giang, 6, Hà Nội, 5, Hải Dương, 5, Thái Nguyên, 5, Gia Lai, 4, Ninh Bình, 4, Hà Giang, 3, Bình Phước, 3, Thừa Thiên Huế, 2, Hà Tĩnh, 2, Cà Mau, 2, Đắk Nông, 1, Quảng Ngãi, 1, Quảng Trị, 1, Thanh Hóa. Một trong đó có 781 ca trong cộng đồng. Tính chung trong ngày 28 tháng 7, cả nước có 6.559 ca mắc mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 6.555 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh, 4.449, Bình Dương 631, Đồng Nai 271, Đồng Tháp 244, Khánh Hòa 147, Tây Ninh 120, Trà Vinh 92, Bến Tre 84, Hà Nội 74, Cần Thơ 71, Phú Yên 64, Bà Rịa Vũng Tàu 56, Đà Nẵng 50, Bình Thuận 32, Tiền Giang 30, Ninh Thuận 25, An Giang 24, Đắk Lắk 13, Sóc Trăng 12, Vĩnh Phúc 12, Quảng Nam 11, Hải Dương 6, Hậu Giang 6, Thái Nguyên 5, Gia Lai 4, Ninh Bình 4, Hà Giang 3, Bình Phước 3, Bình Định 2, Thừa Thiên Huế 2, Hà Tĩnh 2, Cà Mau 2, Đắk Nông 1, Quảng Ngãi 1, Quảng Trị 1, Thanh Hóa. Một trong đó có 1.184 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều ngày 28 tháng 7, Việt Nam có tổng 2.207 ca nhập cảnh và 118.612 ca mắc trong nước. Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 117.042 ca. Trong đó có 24.683 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 5 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới. Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Nam Định. Có 10 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Phú Thọ, Sơn La, Lai Châu, Hòa Bình, Tuyên Quang, Quảng Trị. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.511 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 27.457 ca. Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 211 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 17 ca. Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo có 106 ca tử vong do COVID-19. Số 525 đến 630 từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 7 năm 2021 tại 6 tỉnh, thành phố sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 19 đến ngày 26 tháng 7, 91 ca. Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày 20 tháng 7, 1 ca. Tại Đồng Tháp từ ngày 23 đến ngày 24 tháng 7, 2 ca. Tại Đồng Nai ngày 25 tháng 7, 1 ca. Tại Kiên Giang ngày 26 tháng 7, 2 ca. Tại Long An ngày 22 đến ngày 26 tháng 7, 9 ca. Về tình hình tiêm chủng, Việt Nam đã tiêm được 5.013.175 liều, trong đó tiêm một mũi là 4.562.339 liều, tiêm mũi 2 là 450.836 liều.